Ngày xưa lúc mà Phương Anh còn làm ở Củ Chi thì Phương Anh làm cộng tác viên của trung tâm văn hóa, mình sẽ làm MC, mình sẽ hát nè. Thì ở đó có một chú chỉnh âm thanh đã rất là nhiều năm, là một người kinh nghiệm trong việc, chú có thể là vừa đàn nè, và chú chỉnh âm thanh rất là hay, và cái tai nghe của chú thì rất là tinh. Và một hôm thì trước khi bắt đầu chương trình, Phương Anh mới cầm mic để mà Phương Anh thử cái micro. Thì chú nghe Phương Anh đọc xong, cái chú đi chỉnh, chú nghe đọc xong, cái chú Phương Anh đi chỉnh. Thì chú nói là "Cái giọng của con á Phương Anh, nó bị thiếu trép, nó không có vang lên, nó không có bay được, thì con phải học cách để con thêm trép vào trong giọng của mình." Người nghe cả ngàn giọng như chú mà nói như vậy thì đúng là mình đang thiếu thật.